Bộ phim Núi và Biển của Tôi của Đàm Tùng Vận đạt rating bùng nổ nhưng lại vấp phải phản ứng trái chiều từ giới phê bình. Vẻ ngoài trẻ trung và vai diễn người phụ nữ mạnh mẽ của cô đã gây ra nhiều tranh cãi. Khung giờ vàng trên kênh CCTV8 gần đây vô cùng sôi động với bộ phim cổ trang Me Mountain NC đứng đầu bảng xếp hạng tỷ lệ người xem toàn quốc ngay sau khi phát sóng tập đầu tiên. Tỷ lệ người xem vượt mốc 2% chỉ trong vòng 17 phút, vượt qua 2,5% trong vòng 30 phút và đạt đỉnh 2,7% ở tập thứ 2. Những con số này thực sự đáng kinh ngạc trong thị trường phim truyền hình hiện nay. Tuy nhiên, trái ngược hoàn toàn với tỷ lệ người xem ấn tượng, bộ phim đã nhận được những đánh giá trái chiều kể từ khi ra mắt. Trên nhiều nền tảng mạng xã hội, bình luận của người xem hầu như đều tập trung vào cùng một vấn đề: liệu diễn xuất của Đàm Tùng Vận có phù hợp với nhân vật hay không? Sự cùng tồn tại giữa một bộ phim ăn khách về mặt rating và vô số những đánh giá tiêu cực đã khiến Núi và Biển của Tôi trở thành một trong những bộ phim truyền hình được bàn tán nhiều nhất gần đây. Vùng an toàn của Đàm Tùng Vận, bí quyết cho hình ảnh thành công của cô ấy như một cô gái năng động và trẻ trung. Nhìn lại sự nghiệp diễn xuất của Đàm Tùng Vận, thành công của cô không thể tách rời khỏi vẻ duyên dáng nữ tính. Trong With You, cô vào vai Câng Câng, một nữ sinh trung học lạc quan và vui vẻ, yêu thích nhiếp ảnh. Nụ cười của Câng Câng ấm áp và ngây thơ, cùng sự kiên cường và lạc quan của cô dường như soi sáng mọi thứ xung quanh. Diễn xuất tự nhiên và mượt mà của Đàm Tùng Vận đã thể hiện hoàn hảo sự ngây thơ và kiên cường của Câng Câng, khiến khán giả cảm thấy như được quay trở lại những ngày tháng học sinh của chính mình. Trong bộ phim Tiến Lên, vai diễn Ly Chiên Chiên do Đàm Tùng Vận thủ vai đã trở thành ánh nắng nhỏ trong trái tim của vô số khán giả. Mặc dù Ly Chiên Chiên, Linh Xiao và He Ji Kyu không cùng huyết thống, nhưng tình cảm của họ còn hơn cả anh chị em ruột. Cô là nguồn vui của gia đình, thích ăn đồ ngọt, thích tết tóc và thích trêu chọc người khác, sưởi ấm những người xung quanh một cách chân thành nhất. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận, từ những ngày tháng ngây thơ và vô tư ở trường trung học đến sự kiên cường của cô khi đối mặt với những khó khăn trong cuộc sống lúc trưởng thành, đã khắc họa một cách chân thực và tinh tế sự trưởng thành của Ly Chiên Chiên. Điểm chung giữa những vai diễn thành công này là gương mặt trẻ thơ và vóc dáng nhỏ nhắn của Đàm Tùng Vận hòa quyện một cách tự nhiên với vẻ quyến rũ ngây thơ của các nhân vật. Những biểu cảm tinh tế và nhịp điệu thoải mái của cô ấy làm tăng thêm tính chân thực cho hình tượng cô gái nhà bên, đáp ứng hoàn hảo nhu cầu cảm xúc của khán giả đại chúng. Sự không tương xứng trong Núi Non và Biển Cả của Tôi khi một gương mặt trẻ thơ gặp một người phụ nữ mạnh mẽ. Tuy nhiên, trong Núi và Biển của Tôi, Đàm Tùng Vận phải đối mặt với một thử thách hoàn toàn khác. Nhân vật của cô, Phang Oan Chư, cần phải biến đổi từ một cô gái quê mùa giản dị thành một nữ giám đốc điều hành doanh nghiệp quyết đoán và hiệu quả. Một vai diễn đòi hỏi sự thể hiện đa dạng, là một thử thách đáng kể đối với bất kỳ diễn viên nào. Những ai đã xem bộ phim đều biết rằng Phang Oan, do Đàm Tùng Vận thủ vai, là một người phụ nữ mạnh mẽ, một mình đến thâm quyến và gây dựng sự nghiệp từ con số không. Cô ấy cần phải kiên cường, lôi cuốn, có năng lực và chăm chỉ, kiểu phụ nữ trưởng thành đã vượt qua dông bão và chín chắn qua những thử thách của cuộc sống. Tuy nhiên, Đàm Tùng Vận lại có khuôn mặt trẻ con, má bầu bĩnh và đôi mắt mang vẻ ngây thơ của trẻ thơ. Cô ấy trông giống như một cô gái trẻ chưa trưởng thành. Ngay cả trong những tập phim sau này, khi cô ấy mặc những bộ trang phục trưởng thành hơn và tạo kiểu tóc tinh tế hơn, cô ấy vẫn không thể toát lên được khí chất của một nữ doanh nhân quyền lực. Lấy ví dụ như những cảnh quay ở Thâm Quyến, mục đích là để thể hiện sự năng lực và quyết đoán của một người phụ nữ thành đạt, nhưng khi cô ấy xuất hiện, khuôn mặt tròn trịa và phong thái dịu dàng khiến người ta khó tin rằng cô ấy là một nữ doanh nhân tài giỏi có thể tự mình đứng vững trong thế giới kinh doanh. Sự không nhất quán về ngoại hình này đã trở thành tâm điểm tranh cãi giữa khán giả. Khi cốt truyện yêu cầu cô thể hiện sự hiện diện mạnh mẽ trong các cảnh quay, ngôn ngữ cơ thể và cách diễn đạt mạnh mẽ của Đàm Tùng Vận dường như không thể hỗ trợ cho sự biến đổi của nhân vật, tạo ra sự tương phản rõ rệt với hình ảnh người phụ nữ thành đạt trong sự nghiệp mà khán giả hình dung. Sự phân cực trong dư luận, những nguyên nhân đằng sau đó. Trên các nền tảng mạng xã hội, ý kiến về diễn xuất của Đàm Tùng Vận khá trái chiều. Một số khán giả cho rằng việc Đàm Tùng Vận dám bước ra khỏi vùng an toàn là đáng trân trọng. Vấn đề chính là kịch bản xây dựng nhân vật còn sơ sài, diễn xuất của nữ diễn viên vẫn ở mức chấp nhận được. Họ chỉ ra rằng những cảnh khóc của Đàm Tùng Vận vẫn rất tinh tế, những tiếng nức nở kìm nén khi mẹ cô qua đời và sự kiềm chế sau khi thân phận thật sự bị bại lộ, tất cả đều thể hiện tính chuyên nghiệp của cô với tư cách là một diễn viên. Tuy nhiên, những lời chỉ trích không thể bị bỏ qua. Một số khán giả thẳng thắn nhận xét, đóng vai một cô gái ngọt ngào thì không sao. Thật gượng gạo khi thấy cô ấy bị ép vào vai một người phụ nữ mạnh mẽ. Quan điểm này cho rằng Đàm Tùng Vận sử dụng cùng một phong cách diễn xuất bất kể vai diễn nào, và gương mặt trẻ con của cô ấy hạn chế khả năng diễn xuất.
Những người khác đặt câu hỏi về quyết định tuyển chọn diễn viên, cho rằng ekip sản xuất đã hy sinh sự phù hợp của nhân vật để đổi lấy sự nổi tiếng, dẫn đến một tác phẩm tổng thể không cân bằng. Cuộc tranh cãi này thực chất chạm đến một vấn đề sâu sắc hơn, làm thế nào các công ty sản xuất có thể cân bằng giữa các yếu tố thị trường và tiêu chuẩn nghệ thuật trong quá trình tuyển chọn diễn viên cho các bộ phim truyền hình thương mại. Khi có sự khác biệt đáng kể giữa phẩm chất cá nhân của diễn viên và vai diễn dự định thì điều này nên được cân nhắc như thế nào? Khám phá chuyên sâu, giới hạn và những đột phá của kỹ năng diễn xuất. Không tuổi. Trường hợp của Đàm Tùng Vận buộc chúng ta phải xem xét tính hai mặt của diễn xuất. Không tuổi. Một mặt, phẩm chất này cho phép các diễn viên thích ứng với các tác phẩm lấy chủ đề tuổi trẻ, tăng cường sự nhập tâm của khán giả và kéo dài sự nghiệp. Mặt khác, nó cũng có thể hạn chế phạm vi diễn xuất của họ, khiến họ dễ bị đóng khung vào một kiểu vai diễn nhất định và khó đảm nhận những vai diễn phức tạp và nặng ký. Nhìn vào ngành giải trí, những tình huống chuyển đổi tương tự không phải là trường hợp cá biệt. Chu Tấn từ vai công chúa Thái Bình trẻ tuổi trong Cung Nguyện đã hóa thân thành hoàng hậu trung niên trong Cung Ngự Nghĩa, và Bạch Long từ vai diễn ngây thơ ngọt ngào trong Khởi Đầu Bằng Một Nụ Hôn đã trở thành người phụ nữ trưởng thành trong Cùng Thời Gian Với Em. Cả hai đều trải qua quá trình chuyển đổi từ nữ diễn viên trẻ chuyên nghiệp thành những nữ diễn viên quyền lực. Đối với Đàm Tùng Vận, một sự chuyển đổi dần dần có thể là con đường khả thi. Việc lựa chọn những vai diễn thu hẹp khoảng cách trong hình tượng hiện tại của cô, chẳng hạn như phụ nữ trưởng thành hoặc những người trẻ thành đạt, có thể cho phép cô dần mở rộng phạm vi diễn xuất của mình. Đồng thời, cô nên tăng cường rèn luyện kỹ năng thoại và kiểm soát hình thể để nâng cao chiều sâu và sắc thái trong diễn xuất. Về việc lựa chọn kịch bản, cô nên ưu tiên những tác phẩm có tuyến nhân vật được phát triển tốt và logic tăng trưởng vững chắc để tránh làm nổi bật bất kỳ sự không phù hợp nào giữa bản thân và nhân vật do việc xây dựng nhân vật không hợp lý. Sự cân bằng giữa vùng an toàn và vùng thử thách. Tranh cãi xung quanh bộ phim Núi và Biển Của Tôi về cơ bản phản ánh câu hỏi muôn thuở về sự phù hợp giữa diễn viên và vai diễn. Một tác phẩm thành công đòi hỏi sự hài hòa giữa diễn viên, vai diễn và khán giả. Các công ty sản xuất cần đánh giá một cách khoa học hơn mối quan hệ ba chiều giữa diễn viên, vai diễn, khán giả, trong khi các diễn viên cũng cần hiểu rõ những hạn chế của chính mình. Những người ủng hộ tin rằng vẻ trẻ trung của Đàm Tùng Vận không chỉ đơn thuần là diễn xuất cho vai người trẻ để hóa thân tốt hơn vào nhân vật. Cô đã cố tình giảm cân, chỉ còn 82 pound, khoảng 38 kg, dẫn đến gò má hóp và thân hình mảnh mai. Sự hy sinh này nhằm mục đích thể hiện chính xác sự yếu đuối về thể chất của nhân vật giữa cảnh lao động dây chuyền và đói khát. Cô xuất hiện trên màn ảnh không trang điểm xuyên suốt bộ phim, cố tình nhuộm da và tạo vẻ ngoài thô ráp máu me để tái hiện chân thực hình ảnh phụ nữ lao động những năm 1990, hoàn toàn thoát khỏi hình tượng tươi tắn và ngọt ngào trước đây. Trong phim, khi Phang Oan Chư, người đi làm ở miền Nam, được một người say rượu yêu cầu hát, cô đã lay động khán giả bằng một bài âm recitation đầy cảm xúc, nhưng sau đó lại hát bài Tiên Mimi, lạc giọng, thậm chí quên cả lời bài hát và vội vàng nâng ly chúc mừng. Một cảnh phim vô cùng hài hước. Cảnh này không phải là lỗi của nữ diễn viên mà hoàn toàn phù hợp với bối cảnh của nhân vật Phang Oan Chư đến từ vùng núi và chưa từng được đào tạo âm nhạc. Sự không có năng khiếu âm nhạc của cô phản ánh chân thực quá trình trưởng thành của mình. Tuy nhiên, những lời chỉ trích cũng gay gắt không kém. Một số nhà phê bình cho rằng, dù sở hữu nguồn lực điện ảnh và truyền hình hàng đầu, Đàm Tùng Vận đã làm giảm chất lượng tổng thể của bộ phim bằng diễn xuất hời hợt theo phong cách phim thần tượng. Đối mặt với những cảnh cảm xúc quan trọng như cái chết của mẹ nuôi và sự thật về thân thế, diễn xuất của cô vẫn nông cạn, thiếu chiều sâu, đặc biệt là trong cảnh cô cắt đứt quan hệ với Wang Jin Song. Wang Jin Song đã thể hiện sống động nỗi tuyệt vọng và giận dữ của người cha, trong khi diễn xuất của Đàm Tùng Vận lại nhạt nhẽo và bất lực, làm giảm đi tác động của cảnh phim. Khán giả phẫn nộ trước nhân vật câm lặng này khi cô nói rằng cha mình hiểu lầm cô và sắp cắt đứt quan hệ, nhưng tất cả những gì cô làm chỉ là khóc mà không hề giải thích gì. Con đường đột phá của Đàm Tùng Vận dường như khá mâu thuẫn. Một mặt, vẻ ngoài trẻ trung của cô vừa là lợi thế vừa là hạn chế. Một số nhà phê bình chỉ ra rằng, hình tượng thiếu nữ trong sáng, ngây thơ mà Đàm Tùng Vận thể hiện cứ như thể cô vừa mới ra trường, ngay cả những cái cau mày cũng mang nét trẻ con. Tuy nhiên, khi phải đóng những vai diễn phức tạp hơn, cô dường như luôn thiếu chiều sâu, giống như một đứa trẻ mặc quần áo người lớn, không thể gánh vác được vai diễn. Khuôn mặt tròn dễ bị gắn mác, dễ thương, và việc rũ bỏ cái mác đó không hề dễ dàng. Mặt khác, sự kiên cường trong vai diễn của cô trong Núi và Biển Của Tôi đã góp phần vào thành công của cô, cho thấy sự đột phá dần dần từ Under the Power đến Núi và Biển Của Tôi. So với các đồng nghiệp, Triệu Lệ Dĩnh đã tạo dựng được chỗ đứng riêng cho mình nhờ vẻ đẹp thanh tú và đôi mắt biểu cảm. Cô có thể diễn cả những nhân vật ngọt ngào lẫn mạnh mẽ. Mặc dù ban đầu cô đóng nhiều vai ngây thơ và trong sáng, nhưng cô đã nắm bắt cơ hội để đảm nhận những vai diễn thách thức hình tượng của mình, từ đó mở rộng phạm vi diễn xuất. Ngược lại,
Đan Tống Vân có phạm vi diễn xuất hạn chế hơn, dẫn đến việc thường xuyên đóng những vai lặp đi lặp lại và hình ảnh cố định trong tâm trí khán giả, trong khi vai diễn Quách Tương của Dương Mịch để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng nhiều người xem, thì Triệu Lệ Dĩnh chỉ mới tham gia chương trình tìm kiếm tài năng Yahoo Search Star, thể hiện niềm đam mê diễn xuất thực sự của mình. Cơ hội đột phá nằm ở đâu? Liệu vẻ đẹp tuổi trẻ có thể trở thành bàn đạp để mở rộng phạm vi diễn xuất của cô ấy? Những lựa chọn của Đàm Tùng Vận trong Núi Tôi và Biển có thể hé lộ một vài manh mối. Để phù hợp với vóc dáng mảnh mai của những đứa trẻ bị bỏ rơi ở vùng núi và những người phụ nữ thuộc tầng lớp lao động, cô đã tự nguyện giảm cân xuống còn 82 pound, khoảng 38 kg. Để tái hiện sự ngây thơ của cuộc sống miền núi, cô đã cần mẫn học tiếng địa phương Quý Châu và đắm mình vào công việc dây chuyền lắp ráp trong nhà máy. Những chi tiết như làm việc đồng áng và vác vật nặng trong phim đều xuất phát từ sự quan sát của cô về các nữ công nhân và việc xây dựng ngôn ngữ cơ thể chân thực. Cô đã phân biệt các giai đoạn của nhân vật thông qua sự thay đổi trong ánh mắt và dáng đi. Ở tuổi 20, đôi mắt cô trong sáng và ngây thơ, thân hình thanh thoát và trẻ trung. Ở tuổi 30, trong những năm tháng lao động, vai cô gù xuống và trông mệt mỏi, dáng đi nặng nề. Ở tuổi 50 là một nữ doanh nhân, bước chân cô vững vàng, ánh mắt sắc bén như dao. Bài học về ngành công nghiệp điện ảnh này nằm ở cách các diễn viên có thể thoát khỏi những định kiến về ngoại hình thông qua việc trau dồi kỹ năng diễn xuất. Các công ty sản xuất cũng cần cân nhắc giữa sự phù hợp của vai diễn và sự đa dạng của diễn viên. Khi thị trường ưa chuộng những đường nét khuôn mặt sắc sảo, đôi mắt to và vẻ đẹp nổi bật, kiểu vẻ đẹp này có tác động thị giác mạnh mẽ. Dưới ống kính mở rộng, hiệu ứng trên màn ảnh thậm chí còn nổi bật hơn. Khuôn mặt trẻ con thường trông phẳng và thiếu sự tinh tế. Khuôn mặt nhỏ nhắn, má phúng phính dần trở thành chuẩn mực về vẻ đẹp, dẫn đến vẻ ngoài đồ sộ dù có phần quá mức. Ngược lại, khuôn mặt trẻ con ban đầu bị thị trường bỏ qua, này đã trở nên nổi bật, với Triệu Lệ Dĩnh là một ví dụ điển hình của xu hướng này. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận trong Núi và Biển của Tôi có thể gây tranh cãi, nhưng sự dũng cảm của cô ấy xứng đáng được ghi nhận. Dám thử thách bản thân luôn là động lực thúc đẩy sự phát triển của một diễn viên. Chìa khóa nằm ở việc tìm ra hướng đi phù hợp để đột phá. Khi nhu cầu thẩm mỹ của khán giả ngày càng đa dạng, các diễn viên cần duy trì nét cá tính riêng trong khi không ngừng mở rộng giới hạn diễn xuất của mình. Bạn nghĩ các diễn viên nên ở lại trong vùng an toàn của mình hay nên dũng cảm thử thách bản thân với những vai diễn trái ngược? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận bên dưới.